Chào các em. Hôm nay chúng ta quay lại với học tiếng Việt qua bài thơ ca dao tục ngữ. Các em lắng nghe và học theo nhé. Bài 1, yêu bố. Bố dắt con rong chơi, băng qua những cánh đồi, bàn chân không mệt mỏi. Yêu bố nhiều bố ơi. Bố dắt con rong chơi, băng qua những cánh đồi, bàn chân không mệt mỏi. Yêu bố nhiều bố ơi. Bố dắt con rong chơi, băng qua những cánh đồi, bàn chân không mệt mỏi. Yêu bố nhiều bố ơi. Bố dắt con rong chơi, băng qua những cánh đồi, bàn chân không mệt mỏi. Yêu bố nhiều bố ơi. Bố dắt con rong chơi, băng qua những cánh đồi, bàn chân không mệt mỏi. Yêu bố nhiều bố ơi. Bố dắt con rong chơi, băng qua những cánh đồi, bàn chân không mệt mỏi. Yêu bố nhiều bố ơi. Bài 2, tùng tùng cắc cắc. Cắc cắc tùng tùng, tùng tùng cắc cắc. Kẻ gian làng bắt, kẻ ngay làng tha. Già trẻ đi ra, tùng tùng cắc cắc. Ai lười làng bắt, ai siêng làng tha. Già trẻ đi ra, tùng tùng cắc cắc. Cắc cắc tùng tùng cắc cắc. Kẻ gian làng bắt, kẻ ngay làng tha. Già trẻ đi ra, tùng tùng cắc cắc. Ai lười làng bắt, ai siêng làng tha. Già trẻ đi ra, tùng tùng cắc cắc. Cắc cắc tùng tùng, tùng tùng cắc cắc. Kẻ gian làng bắt, kẻ ngay làng tha. Già trẻ đi ra, tùng tùng cắc cắc. Ai lười làng bắt, ai siêng làng tha. Già trẻ đi ra, tùng tùng cắc cắc. Cắc cắc tùng tùng cắc cắc. Kẻ gian làng bắt, kẻ ngay làng tha. Già trẻ đi ra, tùng tùng cắc cắc. Ai lười làng bắt, ai siêng làng tha. Già trẻ đi ra, tùng tùng cắc cắc. Cắc cắc tùng tùng cắc cắc. Kẻ gian làng bắt, kẻ ngay làng tha. Già trẻ đi ra, tùng tùng cắc cắc. Ai lười làng bắt, ai siêng làng tha. Già trẻ đi ra, tùng tùng cắc cắc. Cắc cắc tùng tùng cắc cắc. Kẻ gian làng bắt, kẻ ngay làng tha. Già trẻ đi ra, tùng tùng cắc cắc. Ai lười làng bắt, ai siêng làng tha. Già trẻ đi ra, tùng tùng cắc cắc. Bài của chúng ta đến đây hết rồi. Hẹn các em ở bài tiếp theo nhé. Chúc các em luôn mạnh khỏe, chăm ngoan và học giỏi nhé. Hãy like và đăng ký kênh để học nhiều bài học thú vị nhé các em.